Chào các bạn, đây là cái máy CNC laser của mình, gồm có cái đầu laser công suất 2.5W. Ở bên tay trái, bên tay phải sẽ có hai cái động cơ di chuyển trục Y, còn ở trên đây là di chuyển trục X. Rồi, đây cái khung của nó. Ở đây thì có cái quạt tản nhiệt cho cái bo mạch. Bên đây sử dụng cục nguồn 12V 10A. Cục nguồn này nó hơi dư so với cái công suất của cái máy của mình. Đây sẽ được kết nối với máy tính, còn có dây kết nối với máy tính. Rồi giờ mình sẽ cắt thử. Ở đây mình cũng sẽ cắt thử hình Doraemon này. Giờ mình sẽ bắt đầu mình thiết kế và mình cắt thử cái lên cái móc khóa. Rồi nó đã khắc xong. Giờ mình sẽ khắc tiếp tục cái mặt sau. Canh cái này vô. Rồi mặt sau này mình sẽ khắc cái chữ YouTube và cái logo của YouTube lên. Xong rồi, bây giờ mình sẽ xem thành quả. Đây. Ở chi tiết khắc rất là sắc nét. YouTube Bình Phan Official. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.